Có một thứ trong bếp ngày nào cũng dùng, mua thì tưởng rẻ, nhưng dùng quanh năm lại tốn không ít tiền. Đó chính là hành lá. Thay vì cứ ra chợ mua từng bó nhỏ, mình hoàn toàn có thể tự trồng tại nhà. Đặc biệt, không chỉ trồng để cắt lá ăn dần, hôm nay mình sẽ thử trồng hành từ hạt để lấy phần thân trắng, dài, mềm và thơm. Xin chào cả nhà, tôi là cô Ba Garden. Hành là loại rau gia vị rất quen thuộc. Mỗi lần nấu ăn, mình chỉ dùng một ít, nhưng hầu như bữa nào cũng cần. Nấu canh, kho cá, xào rau, làm nước chấm, món gì có thêm chút hành cũng thơm hơn hẳn. Nếu chỉ cần phần lá xanh, cách đơn giản nhất là tận dụng gốc hành mua ngoài chợ, cắt chừa lại phần rễ, đem cắm vào đất hoặc để trong nước. Vài ngày sau, lá non đã mọc lên, cứ cắt ăn liên tục, lá lại tiếp tục mọc mới. Trồng ngoài vườn cũng được, đặt trên bệ cửa sổ trong nhà cũng được. Thủy canh hay trồng đất đều sống rất khỏe. Nhưng nếu mình muốn ăn phần hành trắng dài, mềm, ngọt thì chỉ trồng lại gốc hành thôi là chưa đủ. Muốn có cây hành to, thân trắng dài thì tốt nhất nên bắt đầu từ hạt giống. Việc đầu tiên là chọn giống. Mình cần chọn loại hành có khả năng cho phần thân trắng dài. Khi tìm hạt giống, mình nghĩ ngay đến giống đại hành Sơn Đông. Loại được giới thiệu là có thể cao hơn 1 mét nếu trồng tốt. Vì vậy, từ tháng 3, mình đã mua một gói hạt giống về để bắt đầu ươm. Mình chuẩn bị khay ươm với đất tơi xốp, rải hạt lên mặt đất rồi tưới nước thật đẫm. Sau đó, mình đậy một lớp hột nhựa trong lên trên để giữ ẩm. Hạt hành khá nhỏ, thời gian đầu cần môi trường ẩm đều thì mới nảy mầm tốt. Khoảng 1 tuần sau, hạt bắt đầu nảy mầm. Cây con lúc này rất bé, nhìn kỹ mới thấy những sợi xanh li ti nhú lên khỏi mặt đất. Thêm khoảng 2 tuần nữa, cây cao hơn một chút, nhưng lá vẫn còn rất mảnh, nhìn giống như những sợi tóc. Cây hành con lớn khá chậm nên mình không vội. Khi thấy cây đã cứng cáp hơn, mình chuẩn bị chuyển chúng sang chậu nhỏ để có thêm không gian phát triển. Lúc nhổ cây con ra phải thật nhẹ tay, vì rễ còn yếu và thân rất mảnh. Mình tách từng cụm nhỏ, rồi trồng vào phần đất mới tơi xốp và giàu dinh dưỡng hơn. Khi có không gian rộng hơn, cây sẽ nhận được nhiều ánh sáng hơn, rễ cũng dễ phát triển hơn, không bị chen chúc như trong khay ươm ban đầu. Sau khoảng 2 tuần, cây hành bắt đầu đứng thẳng hơn, lá xanh vươn lên rõ ràng. Qua thêm 1 tháng, cây khỏe hơn hẳn. Đến cuối tháng 5, cây đã cao khoảng 30 cm. Lúc này có thể đem ra trồng thưa hơn để cây phát triển thân. Hành thích đất thoát nước tốt, tơi xốp và giàu chất hữu cơ. Mình chọn một góc vườn có nắng nhẹ, không quá gắt. Vì không có nhiều diện tích, mình tận dụng một chiếc túi nhựa lớn để trồng. Trước tiên, mình cắt vài lỗ dưới đáy túi để thoát nước. Sau đó chỉnh lại miệng túi cho gọn, rồi bắt đầu cho đất vào. Đất trồng lần này, mình trộn thêm nhiều phân compost từ nấm để tăng độ màu mỡ. Hành muốn lớn nhanh và thân mập thì đất phải đủ dinh dưỡng, không được quá nghèo. Tiếp theo, mình lấy các cây hành trong chậu nhỏ ra. Mỗi bụi cây được đặt lên mặt đất, rồi mình tách từng cây để trồng xuống. Khi trồng hành, phần thân trắng bên dưới cần được vùi vào đất, nhưng phần tim hành ở giữa phải để lộ ra ngoài. Nếu chôn lấp cả tim hành, cây rất dễ bị thối hoặc phát triển yếu. Muốn cây hành lớn tốt, khoảng cách giữa 2 cây nên từ 5 đến 8 cm. Nhưng vì chỗ trồng của mình hơi nhỏ nên mình trồng hơi dày. Đa số cây cách nhau chưa tới 5 cm. Phần cây con còn dư, mình trồng lại vào chậu nhỏ để tiếp tục nuôi. Khoảng 20 ngày sau khi chuyển chỗ, cây hành đã cao hơn và nhìn khỏe hơn nhiều. Phần thân trắng bắt đầu nhô lên khỏi mặt đất. Đây chính là lúc mình cần vun đất. Muốn phần hành trắng dài, nguyên tắc rất đơn giản. Phần nào được đất che lại, không tiếp xúc với ánh sáng, phần đó sẽ trắng và mềm hơn. Vì vậy, mình nâng mép túi nhựa lên cao hơn, rồi cho thêm đất vào, lấp kín phần thân trắng vừa lộ ra. Trong quá trình trồng cũng có một vài rắc rối nhỏ. Mình phát hiện có cả sên bò vào trong túi.
bắt được mấy con liền. Trồng rau ở nhà là vậy, cây càng xanh tốt thì côn trùng, sên nhớt cũng dễ tìm đến. Mình kiểm tra thường xuyên, thấy là bắt bỏ ngay, hạn chế dùng thuốc. 2 tuần sau, mình tiếp tục phun thêm đất lần nữa. Những cây trồng trong chậu nhỏ thì do chiều cao chậu có hạn, mình chỉ có thể thêm đất được một chút. Khi vun đất, nhớ chỉnh lại lá hành cho phần lá xanh vẫn nằm trên mặt đất, không bị vùi lấp hoàn toàn. Có một giai đoạn, cây hành của mình phát triển khá yếu. Sau khi quan sát, mình nghĩ nguyên nhân lớn nhất là do tưới chưa đủ nước. Mùa hè vừa nóng vừa khô, đại hành lại cần nhiều nước để nuôi thân. Nếu đất khô lâu, cây sẽ chậm lớn, thân nhỏ, lá yếu. Từ đó, mình cố gắng tưới nước đều hơn trong suốt mùa hè. Khi đất luôn giữ được độ ẩm vừa phải, cây bắt đầu phục hồi và phát triển tốt hơn. Đến giữa tháng 9, thời tiết mát dần. Hành là cây ưa khí hậu mát, nên khi qua giai đoạn nắng nóng, chúng hồi sức rất rõ. Cây xanh hơn, lá dựng lên mạnh hơn, tốc độ lớn cũng nhanh hơn. So sánh giữa cây trồng trong túi nhựa lớn và cây trồng trong chậu nhỏ thì thấy khác biệt rất rõ. Những cây trong túi nhựa có tầng đất sâu hơn nên cao hơn, khỏe hơn, còn cây trong chậu nhỏ thì thấp và chậm lớn hơn. Khi cây tiếp tục cao lên, phần thân trắng lại lộ khỏi mặt đất. Mình tiếp tục nâng mép túi nhựa và cho thêm đất vào. Sau khi phủ đất kín phần thân, mình tưới thật đẫm để đất ôm sát gốc và giúp cây ổn định. Lúc này, tầng đất trong túi nhựa đã cao hơn chậu nhỏ rất nhiều. Còn những cây trong chậu thì không còn không gian để thêm đất nữa. Nếu muốn chúng có phần thân trắng dài hơn, mình buộc phải chuyển sang luống vườn. Khi nhấc chậu lên, mình thấy bên trong đã đầy rễ. Không gian nhỏ như vậy thật sự không đủ cho cây hành phát triển lâu dài. Rễ quấn vào nhau dày đặc, nên khi tách phải làm thật chậm để hạn chế đứt rễ. Mình đào vài rãnh nhỏ trong luống, đặt từng cây hành nằm nghiêng vào rãnh. Sau đó, kéo đất hai bên vun vào giữa, cây sẽ tự đứng thẳng lên. Cách làm này giúp phần thân bên dưới được vùi sâu hơn, tạo điều kiện cho phần hành trắng dài thêm. Sau khi trồng xong, mình tưới nước thật đẫm để cây nhanh thích nghi với môi trường mới. Đến giữa tháng 10, những cây hành trong túi nhựa phát triển rất khỏe. Thời tiết mát mẻ hơn nên cây xanh tốt rõ rệt. Giai đoạn này, mình vẫn giữ thói quen tưới nước đều để đất luôn ẩm nhưng không bị úng. Sang giữa tháng 11, nhiều loại cỏ trong vườn đã bắt đầu vàng úa vì lạnh. Nhưng những cây hành vẫn xanh nổi bật, dù đã trải qua vài đợt sương nhẹ. Một số lá có hơi rũ xuống, nhưng nhìn chung, chúng vẫn là nhóm cây xanh nhất trong vườn. Đến cuối tháng 11, phần lớn lá hành mềm xuống, một số lá bắt đầu vàng. Đây là lúc mình quyết định thu hoạch. Mình dùng dao cắt túi nhựa ra, rồi nhẹ nhàng gạt đất sang hai bên. Khi lớp đất được tách ra, phần thân trắng dài dần hiện ra. Thân hành khá mềm, mình sợ làm gãy nên phải cẩn thận đào từ nhiều phía. Cuối cùng cũng nhổ được cả bụi hành lên. Phần thân trắng có dài, nhìn khá đẹp, nhưng chưa thật sự to và mập như mình kỳ vọng. Sau khi rửa bớt đất bám ở rễ, cây hành trông sạch sẽ và hấp dẫn hơn nhiều. Kết quả lần này không phải thất bại, nhưng cũng chưa hoàn hảo. Phần hành trắng có độ dài nhất định, ăn chắc chắn sẽ mềm và thơm, nhưng thân còn hơi nhỏ. Nhìn lại cả quá trình, mình thấy có hai nguyên nhân chính. Thứ nhất là mùa hè mình tưới nước chưa đủ. Đại hành muốn phát triển thân to thì cần đất ẩm đều, nhất là trong những ngày nóng và khô. Chỉ cần thiếu nước một thời gian, cây sẽ chậm lớn ngay. Thứ hai là có thể giống hành mình mua chưa đúng loại đại hành lý tưởng. Năm sau, mình vẫn muốn trồng lại, nhưng sẽ cố gắng tìm đúng hạt giống đại hành Sơn Đông hơn, lại có khả năng cho thân trắng dài và to hơn. Bài học quan trọng nhất sau lần trồng này là muốn trồng hành lấy thân trắng, phải có đất sâu, phải vun đất nhiều lần và đặc biệt phải giữ ẩm đều. Không cần đất quá rộng, có thể tận dụng túi nhựa lớn, thùng xốp, chậu cao hoặc một gốc luống nhỏ. Nhưng nếu chậu quá thấp
cây sẽ không có đủ không gian để tạo phần thân trắng dài. Còn những cây hành mình đã chuyển ra luống vườn thì tạm thời chưa thu hoạch, mình sẽ để chúng qua mùa đông. Năm ngoái, những cây hành trồng trong chậu nhỏ, sau khi qua đông đã tự tách nhánh. Một cây có thể thành 2 cây hoặc nhiều hơn. Vì vậy, mình muốn quan sát thêm xem lần này chúng sẽ phát triển như thế nào. Tóm lại, nếu chỉ muốn có lá hành ăn quanh năm, cả nhà chỉ cần tận dụng gốc hành là được. Nhưng nếu muốn có phần hành trắng dài, mềm và thơm, hãy thử trồng từ hạt, trồng vào đất sâu, vun đất từng đợt và đừng để cây bị khát nước. Chỉ cần kiên nhẫn một chút, từ những cây con nhỏ như sợi tóc, mình hoàn toàn có thể trồng thành những cây hành xanh tốt ngay tại nhà. Hôm nay, cô Ba chia sẻ đến đây. Hẹn gặp lại cả nhà trong những lần làm vườn tiếp theo.